Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa trung thu, nếu nhà cô bác, anh chị và các bạn còn dư trứng muối, hãy cùng Hana vào bếp. Mình sẽ làm món bánh bao nhân trứng muối tan chảy với vỏ bánh căng bóng mềm mượt, kết hợp với phần nhân trứng muối tan chảy vô cùng đặc biệt và thơm ngon. Nếu thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm phần nhân trứng muối thì Hana sử dụng 4 lòng đỏ trứng muối. Lòng đỏ trứng muối này sau khi mình rửa thật sạch với nước, rửa sơ với rượu trắng giúp cho lòng đỏ được thơm ngon hơn. Sau đó cô bác, anh chị và các bạn có thể đem lòng đỏ đi hấp hoặc mình đem nướng cho chín cũng được. Lòng đỏ sau khi tán mịn xong, thêm vào 18g tinh bột bắp, 18g bột sư tử. Mình sẽ trộn đều hỗn hợp này lên và để qua một bên. Phần đường trong công thức này, Hana sử dụng 70g đường cát. Một nguyên liệu không thể thiếu đó là bột gelatin. Hana sử dụng 6g. Mình cũng trộn đều hỗn hợp bột này lên và để qua một bên. Bắt một cái xoong nhỏ lên bếp. Mình sẽ nấu 50ml nước cho tới khi phần nước này sôi thì mình tắt bếp. Thêm hết phần hỗn hợp đường và bột gelatin vào, khuấy đều. Và mở lửa lại, nấu cho hỗn hợp này sôi lên. Khi hỗn hợp này sôi lại thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ tắt bếp và thêm vào 90g bơ lạc. Mình sẽ khuấy cho hỗn hợp bơ tan chảy hoàn toàn. Cho hết phần bơ đang nóng này vào tô bột và trứng lúc nãy mình đã chuẩn bị sẵn, trộn đều lên. Để phần nhân được mịn mượt hơn thì mình sẽ đem xay nhuyễn phần hỗn hợp này. Cô bác, anh chị và các bạn cũng có thể sử dụng máy xay sinh tố để xay. Và lọc qua rây giúp nhân được mịn màng hơn. Phần nhân này cô bác, anh chị và các bạn mình có thể bọc kín lại để trong tủ đông khoảng nửa tiếng, hoặc mình để trong ngăn mát tủ lạnh cho tới khi hỗn hợp sánh đặc lại. Và đây là phần nhân của Hana sau khi để trong tủ đông khoảng nửa tiếng. Phần nhân này đã sánh đặc lại. Mình sẽ chia khoảng 24g trên một viên nhân. Công thức này Hana chia được 10 viên. Sau khi chia nhân xong, vo tròn lại, mình tiếp tục bọc kín nhân và để trong tủ đông cho tới khi mình gói bánh. Phần nhân xong rồi thì mình mới bắt đầu đi chuẩn bị phần bột. Phần sữa thì Hana sử dụng khoảng 90ml sữa không đường. Mình sẽ cho vào cối trộn, thêm vào 1 muỗng canh đường cát, 1 muỗng cà phê dầu ăn. Lượng sữa trong công thức này có thể dao động từ 70ml tới 90ml, tùy theo độ hút nước của bột mà cô bác, anh chị và các bạn có thể gia giảm. Bột mì thì Hana sử dụng 150g bột mì có hàm lượng protein từ 8 tới 10%. Ở Việt Nam thì cô bác, anh chị và các bạn sử dụng bột mì số 8. Khi làm bánh, cô bác, anh chị và các bạn nhớ rây đều bột để cho phần bột được thoáng khí và nở xốp hơn. Phần men thì Hana sử dụng 1/4 muỗng cà phê men nở. Mình sẽ trộn đều phần hỗn hợp này lên. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không trộn thì mình cho vào cối. Phần bột này dễ bị bắn tung tóe. Nhồi bột khoảng 12 phút cho tới khi bột mịn. Sau 12 phút, mình sẽ nhồi sơ khối bột lại và chia làm 6 phần bằng nhau. Vì Hana làm có 6 cái bánh nên Hana sử dụng công thức bột này. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm luôn 10 cái thì Hana có để phần công thức dành cho 10 cái bánh ở phần mô tả. Cô bác, anh chị và các bạn có thể xem qua. Sau khi chia bột xong, mình cũng nhớ bọc kín bột lại để tránh bột bị khô.
Lấy từng viên bột ra, ấn xẹp bọt khí bên trong, tiếp tục nhồi cho tới khi khối bột trở nên mềm dẻo và mịn. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần làm khoảng 1 tới 2 lần. Mình đừng làm nhiều quá, kẻo bột bị chai. Sau đó vo tròn bột lại và để qua một bên. Và tiếp tục làm cho hết tất cả các viên bột. Bột sau khi nhồi xong, cô bác, anh chị và các bạn có thể cảm nhận được phần bột này dẻo và mịn hơn bột lúc nãy. Với phần bột nào chưa làm, mình cũng nhớ bọc kín lại để tránh bột bị khô. Viên bột nào mình nhồi trước thì mình lấy ra làm trước. Dùng mu bàn tay ấn đều phần mép bột và phần chánh giữa bột để tạo phần mặt dưới được mịn màng hơn. Bây giờ cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy phần mặt bột rất là căng bóng và láng mịn. Đây là phần quyết định cái bánh mình sau khi hấp có được bóng mịn hay là không. Mình sẽ tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Lúc này mình mới đem phần nhân từ tủ đông ra. Cũng như vậy, viên bột nào mình tạo hình trước thì mình lấy ra làm trước. Cán đều bột thành vòng tròn, có đường kính khoảng 7 cm. Với loại bánh này, cô bác, anh chị và các bạn không cần phải cán phần mép bánh mỏng giống như tất cả các loại bánh bao thông thường. Chỉ cần cán cho phần bột này tròn đều là được, sau đó cho nhân vào và bọc kín lại. Phần gấp mép bột, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ gấp cho kỹ. Vì nếu mình làm không kỹ, một chút bánh nở, phần nhân dễ bị trào ra ngoài. Sau khi gói nhân xong, mình sẽ đặt phần bánh xuống dưới và dùng tay xoay nhẹ, vừa xoay vừa đẩy phần bánh lên trên. Mình làm như vậy, khi bánh nở thì bánh không bị bẹp xuống. Mình sẽ đặt khuôn giấy lên trên khuôn bánh, sau đó đặt phần bột lên trên. Mình làm như vậy thì phần bột sau khi hấp tròn đều rất là đẹp. Bột sau khi tạo hình xong, mình sẽ đậy kín lại và ủ cho tới khi khối bột nở gấp đôi. Thời gian ủ bột không chính xác, tùy theo thời tiết. Cô bác, anh chị và các bạn có thể cảm nhận được bột nở đủ là phần bột này mềm và phải đàn hồi lại từ từ khi mình chạm vào bề mặt của bột. Bột nở gấp đôi so với lúc ban đầu, hình dáng thì tròn trịa và nhẹ hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm theo những gì Hana chia sẻ thì phần mặt bột rất là căng bóng và tròn trịa sau khi ủ. Chỗ của Hana nhiệt độ bên ngoài khoảng 22 độ C nên Hana ủ khoảng 3 tiếng bột mới nở. Bột khi đã ủ đủ thời gian thì mình chuẩn bị phần nước để hấp bánh. Phần nước cho vào nồi, cô bác, anh chị và các bạn đừng cho quá 4 cm vì hơi nước nhiều quá sẽ làm hỏng bề ngoài của vỏ bánh. Và để hấp bánh luôn được căng bóng và mịn đẹp thì phần nước không được quá sôi. Phần nước này cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần nấu cho tới khi nước sôi tim, hoặc là mình đo nhiệt độ khoảng 80 độ C. Cho xửng bánh lên hấp ở lửa vừa 9 phút. Sau 9 phút thì mình tắt bếp, để yên như vậy thêm 3 phút nữa mình mới dỡ nắp ra. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi hấp xong. Bánh rất là căng bóng và mịn đẹp. Bánh sau khi hấp xong rất là nở và xốp. Mình có thể chạm vào, phần mặt bánh đàn hồi trở lại. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ 3 và thứ 6. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha.
cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Vỏ bánh thì vừa mềm vừa xốp, bánh thì căng bóng tròn mịn. Phần nhân bên trong thì Hana cảm thấy vừa ăn, không ngọt quá và cũng không lạc quá. Chỉ cần xé nhẹ vỏ bánh ra là phần nhân đã lập tức tan chảy ra. Nhân bánh trông rất là mịn và mượt, màu sắc thì rất là đẹp mắt. Tất cả những kinh nghiệm học được để làm món bánh bao luôn được căng bóng và mịn đẹp, Hana đều chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn. Hy vọng giúp ích một phần nào trong việc nấu nướng cho cô bác, anh chị và các bạn có thể thực hiện những món ăn ngon cho gia đình của mình. Hana mến chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống.